Điều hòa nhé, mời mọi người. Cái bọn dĩ nó lại đốt mình rồi đấy. Đấy. Và cái bọn dĩ nó lại đốt mình rồi đấy. Nó đốt hơn mũi xong chiếc cổ đi. Cái dao vào lu cắt kìa. Dao vào lu cắt ngọt hơn. Nốt này nữa là xong.
con đài phim 2 trụ đây nha chú nhá. Đây trước mắt là phải cắt cái đoạn này. Đây, trụ nhân đôi đây, cắt cái này ra. Cái thứ hai là nhổ 562. Thứ ba là các con bảo vệ này đi P2 đi. Cái thứ tư là nhấc một chân con này lên, nhấc một chân bên này, một chân phía cái chuyện xuyến này, và cho vào con diode này, cắm xuống đây. Đầu trắng này đưa lên trên. Đấy, cái đầu trắng này đưa lên trên này. Đấy, khi mà cắt mạch ra thì ta sẽ cắt một cái cầu này đi. Tí nữa ta nối dây từ cái này vào cái này. Đấy, cơ bản như thế trước, tí anh cắt xong anh bảo. Điện lại Minh Trung chào mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.